VietJack. Hỏi bài miễn phí, trả lời tức thì vào thư viện app, tải ngay app VietJack. Hello everyone and welcome back to Unit 12 of English A. It is the lesson today. We're going to continue with the topic Life on Other Planets and we started the part Skill 2. Chào mừng các em đã quay trở lại Unit 12 của tiếng Anh 8. Trong bài ngày hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với chủ đề Life on Other Planets là sự sống ở các hành tinh khác và chúng ta sẽ học phần Skill 2 nhé. So you can see task 1 here, a pictures here. And you need to describe the pictures. Ở trong nhiệm vụ thứ nhất này chúng ta thấy một hình ảnh đúng không nào? Và nhiệm vụ các em là sẽ miêu tả về bức tranh này. For the question 1, 2 and 3 here. 1. What do these pictures show? Do you think they really exist? Bạn có thấy các bức tranh này không? Nó nói lên điều gì? Và bạn có nghĩ rằng các nhân vật trong các bức tranh này tồn tại không? Number 2. What do you want to know about them? Và các em có muốn tìm hiểu thêm về các bức tranh này không? And 3. What would you do if you saw one of them? Và nếu trong trường hợp các em nhìn thấy những nhân vật này thì các em sẽ làm gì đây? Now, let's try. Bây giờ chúng ta cùng thử nhé. Here is the answers for the pictures. Here, question 1, 2, 3 with the answers here. Chúng ta sẽ xem các câu trả lời cho câu hỏi về các bức tranh nào. They show the aliens in other planets and I don't think they really exist. Đây chỉ là một hướng dẫn nhé. Các em có thể suy nghĩ về việc là các nhân vật này có tồn tại hay không. Còn có câu trả lời rằng các bức tranh chỉ hình ảnh của những người ngoài hành tinh đến từ các hành tinh khác và cô không nghĩ rằng họ tồn tại đâu. Question 2. I want to know more. I want to get to know where they are from, which food they eat, and if they want to be friends with human. Và điều mà cô rất là muốn biết đó là gì? Họ đến từ đâu? Họ ăn đồ ăn gì? Và liệu rằng những người ngoài hành tinh này họ có muốn làm bạn với loài người chúng ta không? And question 3. However, I will hide first. Tuy nhiên khi mà cô gặp thì có lẽ là cô sẽ lẩn trốn trước đúng không nào? Bởi vì cũng có một cái chút sợ hãi khi mà chúng ta gặp những nhân vật mà chúng ta chưa từng biết đến. And now we're gonna move to task 2. In this task, we're gonna listen and fill the blanks with no more than 3 words. Trong nhiệm vụ số 2 này, các em sẽ cùng nghe và điền vào các chỗ còn thiếu ở đây. Tuy nhiên chú ý rằng chúng ta sẽ không điền quá 3 từ nhé. Let's see. Which planet are they from? Họ đến từ hành tinh nào đây ạ? Number 2. What are they like? Và trông họ như thế nào? Number 3. What do they look like? Là trông họ như thế nào đây? And now, let's see. What are their senses like? Các giác quan của họ như thế nào? And the last one, what do they live on? Họ sống dựa vào điều gì? So, now you're gonna practice listening and fill this blank here with no more than 3 words. Bây giờ các em sẽ cùng lắng nghe thật kỹ bài nghe của mình và điền không quá 3 từ vào các ô còn thiếu từ 1 đến 9 nhé. Let's check the answers when you finish. You can see here, number 1. Bây giờ chúng ta cùng kiểm tra đáp án nào. Which planet are they from? Họ đến từ đâu đây? They are from Jupiter. Họ đang đến từ sao Mộc đấy. Unit 12. Page 65. Skills 2. Listening. Activity 2. Listen to Tom's imagined description of what an alien from another planet may be like. Fill each blank with no more than 3 words from the recording. I think the inhabitants of Jupiter may be very different to human beings. This is how I imagine them. They may be much bigger and more powerful than humans. Jupiterians may have 8 legs and be able to move very fast. They may have a lot of hair all over their bodies, and their skin might be very thick, so they can live in temperatures of around -145 degrees Celsius. They may have 4 eyes and be able to see very far. They may also have a very good sense of smell, and they may even be able to sense others' feelings like happiness or fear.
and I don't think they eat and drink like us. Instead, they get all their energy from the rocks. They may charge their bodies by plugging their feet into the rock, just like charging a battery. That way, they don't even need to breathe air. The only way they may be similar to us is they live in family units of parents and children. They may also use language to communicate with each other. Number 2. What are they like? Trông họ như thế nào đây? They may be here much bigger, lớn hơn này, and more powerful là nhiều sức mạnh hơn than human beings so với loài người. Number 3. For the question 3, what do they look like? Vậy thì ngoại hình của họ như thế nào? They may have lots of hair, và có thể là họ sẽ có nhiều tóc này, a lot of thick skin, nhiều làn da rất là dày, and here 4 eyes, có lẽ là có cả 4 mắt nữa. Next, what are their senses like? Các giác quan của họ, cảm nhận của họ như thế nào? Very good, rất là tốt đấy ạ. They may be able to sense happiness or fear, và họ cũng có thể cảm nhận được sự hạnh phúc và những nỗi sợ. The next one, what do they live on? Họ sống dựa vào gì? You can see energy, đó chính là năng lượng này. From the rocks, đến từ đá, bởi vì đó là một đồ ăn của họ chẳng hạn. So that is the way we finish the task 2. You fill in the blanks with no more than 3 words. Now, let's move to task 3. Now, let's check the answers by taking a look at the transcript. Bây giờ chúng ta sẽ tìm ra câu trả lời bằng cách là quan sát lại vào nội dung của bài nghe nhé. Let's see. I think the inhabitants of Jupiter may be very different to human beings. Tớ nghĩ rằng những người dân ở đây rất khác so với loài người. This is how we imagine them. Chúng ta sẽ tưởng tượng về họ như thế này nhé. They may be much bigger and more powerful than humans. They may be much bigger and more powerful than humans. Có lẽ là họ sẽ lớn hơn và có nhiều sức mạnh hơn so với con người. Jupiterians may have 8 legs and be able to move very fast. Và người đến từ sao Mộc có thể là sẽ có 8 chân và có khả năng di chuyển nhanh hơn. They may have a lot of hair all over the bodies and the skin might be very thick. So they can live in the temperatures of around minus 145 degrees Celsius. Và có lẽ là họ sẽ có rất là nhiều những cái tóc, lông đúng không ạ? Xung quanh cơ thể, và làn da sẽ rất là dày để họ có thể sống dưới nhiệt độ âm 145 độ C. They may have 4 eyes and be able to see very far. Họ có thể có 4 mắt và có khả năng nhìn rất xa. They may also have a very good sense of smell and they may even be able to sense others' feeling like happiness or fear. Và họ cũng có những cái giác quan về việc ngửi rất là tốt ạ. Và họ thậm chí có thể cảm nhận được những cảm xúc khác như là hạnh phúc hay là nỗi sợ. And I don't think they eat or drink like us. Và tớ không nghĩ rằng họ sẽ ăn hay là uống giống chúng ta. Instead, they get all the energy from the rocks. Và thay vào đó, họ sẽ lấy được năng lượng từ đá. They may charge the bodies by plugging their feet into the rock, just like charging a battery. Và họ có thể là sẽ sạc năng lượng cho cơ thể bằng cách là chà những cái bàn chân vào đá, giống như cách mà họ sạc pin vậy. That way, they don't even need to breathe air. Vì đó mà họ còn thậm chí không cần phải có không khí để thở nữa. The only way they may be similar to us is they live in family units of parents and children. Và cái thứ duy nhất mà họ giống với chúng ta đó là sống theo đơn vị gia đình gồm có bố mẹ và con cái. They may also use language to communicate with each other. Và có lẽ là họ cũng sử dụng ngôn ngữ để giao tiếp với nhau đấy. And that is the text, the transcript of the listening. Và đó chính là phần nội dung nghe. Bây giờ chúng ta sẽ cùng quay trở lại. And now we're gonna check to see if the sentences are true, false or not given. Bây giờ chúng ta sẽ cùng xem các câu là đúng, sai hay là không được nhắc đến nhé. Number 1. The inhabitants may be very similar to human beings. Người dân trên sao Mộc rất là tương tự với con người. Let's see, they say different, not the same. Nhưng mà trong bài nghe thì họ nói rằng rất là khác. So we say false. Vì vậy câu số 1 là sai.
Number 2, they may be able to fly. Họ có thể bay. Can you see here? No talk about flying or flying. Ở đây chúng ta không thấy chi tiết nào nói về việc là họ có thể bay. So that is not given. Không có thông tin về bay, chỉ có thông tin về việc là họ di chuyển nhanh thôi. Next, number 3, it is very cold there. Rất là lạnh ở đó. The temperatures of around minus 145 degrees Celsius, so it must be very cold. Nhiệt độ xuống dưới 145 độ C, âm 145 độ C đúng không ạ? Vì vậy là sẽ rất là lạnh. Điều đó là thông tin đúng. Number 4, they may be far-sighted. Tính từ far-sighted có nghĩa là chỉ nhìn được đồ vật ở đằng xa đúng không nào? Chúng ta xem là họ có bị viễn thị không nhé. They may have 4 eyes and be able to see very far. Họ có 4 mắt và có thể nhìn được tầm xa, chứ cũng không phải là họ bị viễn thị đúng không nào? So is it false? Number 5, they may need air for the existence. Họ cần có không khí để tồn tại. And you see here, they don't even need the air to breathe. Họ không cần có không khí luôn đúng không ạ? So here is false. Number 5, false. How about number 6? They may need lots of food and drink. Họ cần nhiều đồ ăn và đồ uống không? Let's see here. No, because I don't think they eat or drink like us. Và trong bài đã nói rằng là tôi không nghĩ rằng họ cần ăn hay uống giống như con người. Vì vậy đây là một thông tin sai. How about here? We have all the table that is about true, false and not given. Và bây giờ đến với slide tổng kết của chúng ta, thấy rằng các câu là đúng, sai và chưa được nhắc đến. Chúng ta đã phân tích rồi đúng không nào? Let's see. Number 1, that is false. Number 2, not given. Number 3, 2. Number 4, false. 5, false. And 6, false. How many correct answer you got? Vậy các em đã có bao nhiêu câu trả lời đúng cho mình? Now, let's move to task 4. You're gonna practice writing. You're gonna write about an alien. Phần 4 này các em sẽ cùng thực hành viết nhé. Chúng ta sẽ tập viết về miêu tả những người ngoài hành tinh. Let's see here. Đây chỉ là tưởng tượng thôi và chúng ta sẽ phải có nhiều cách để tưởng tượng khác nhau đúng không nào? Let's read examples here. Hãy cùng đọc về cách tưởng tượng người ngoài hành tinh ở đây nhé. He might have 2 eyes. Có thể là người ngoài hành tinh này sẽ có 2 mắt nhé. He may eat rock. Họ có thể sẽ ăn đá. His skin may be green and thick. Da của họ xanh và dày. His hair may be a lot. Và có rất nhiều tóc. He may wear spacesuit. Có thể là họ sẽ phải mặc những trang phục bước vào không gian. He may be similar to Earth in that he can feel happy or fearful. Và ở đây thì tương tự giống cha là họ có thể cảm nhận được hạnh phúc và cảm thấy sợ hãi. He may be different from humans in that he can speak. Và có lẽ là họ khác với chúng ta điểm là họ không thể nói được. How about you? How is your imagination? Vậy thì còn cái sự tưởng tượng của các em thì sao? Let's share with me. Và các em có thể chia sẻ với cô những suy nghĩ, những cái tưởng tượng của các em về người ngoài hành tinh thông qua bài học này nhé. And this is a writing. Và đây chính là một bài sample writing, bài mẫu để các em có thể tham khảo. I think that an alien may be very different from a human being. He has a head almost twice as big as ours, with 3 eyes and no hair. Tôi nghĩ rằng một người ngoài hành tinh sẽ rất khác so với loài người. Và anh ta có cái đầu gấp đôi so với chúng ta, với 3 mắt và không hề có tóc. His eyes are not as round as ours, but oval and large. Đôi mắt của anh ta sẽ không tròn giống như chúng ta, mà sẽ có hình oval và đôi mắt rất to nữa. He has grayish skin, a thin neck and a long nose. Anh ta có một làn da xám, một chiếc cổ gầy cao và một cái mũi rất dài. He is very tall as 10 feet. Và có lẽ anh ta rất cao, cao tận 10 feet. Unlike a human being, he might eat soil, rock and leaves. Và không giống như con người, có lẽ là anh ta sẽ ăn những đồ ăn như đất, đá và lá cây. He may wear a spacesuit. Và có lẽ anh ta sẽ mặc trang phục của không gian vũ trụ. He may be similar to Earth in that he or she can feel happy or fearful. Và có lẽ họ giống chúng ta ở điểm là biết sợ hãi. He may be similar to Earth in that he can feel happy and fearful. Và tương tự với chúng ta, anh ta có thể cảm nhận được hạnh phúc và sợ hãi. He may be different from humans in that he or she cannot speak.
Và điểm khác biệt giữa chúng ta đó là có lẽ họ sẽ không biết nói. So that is a sample writing, and it brings me to the end of the lesson today. I would like to say thank you for studying with me and see you in the next video. Và phần vừa rồi cũng giúp cô kết thúc bài học tại đây. Hẹn gặp lại các em trong các video tiếp theo nhé. Goodbye and see you. Khóa học VietJack, sự lựa chọn của hàng triệu phụ huynh và học sinh. Trải nghiệm ngay khóa học của VietJack.